Việt Nam với Mỹ thì cách nhau tới nửa vòng trái đất lận. Cho nên cái cảm giác mà xa cha mẹ nó buồn lắm. Mà mình muốn về mình cũng về không có được. Cho nên mình buồn thì mình chỉ biết buồn thôi chứ cũng mình không có làm gì được. Bên cạnh những trở ngại trong cuộc sống, tâm trạng cô đơn, nhớ nhà của những du học sinh khi lần đầu xa gia đình, bơ vơ ở chân trời lạ cũng là một điều không thể tránh khỏi. Ở một thời gian á, thì bắt đầu nó qua cái giai đoạn lạ lẫm rồi á, thì bắt đầu thích nghi rồi mình cảm thấy là cũng buồn, nhất là Mai ở Washington State thì cái mùa đông nó mưa nhiều nên nhớ Việt Nam. Cũng nhớ gia đình, cũng buồn, nhớ mọi người, nhớ bạn bè, nhớ đồ ăn. Nhưng mà em cũng học tập, em chơi thể thao, em kết thêm nhiều bạn, rồi em chơi trong ban nhạc của trường thì em cũng thấy rất là vui, giao tiếp với mọi người cũng làm cho em đỡ nhớ gia đình. Các nhà tâm lý học nghiên cứu rằng khi đến sinh sống ở một đất nước hoàn toàn xa lạ, chúng ta đều sẽ phải trải qua một giai đoạn gọi là sốc văn hóa. Giai đoạn này kéo dài khoảng 6 tháng. Thời gian khoảng 3 tháng đầu, chúng ta thường sẽ cảm thấy choáng ngợp và đều trầm trồ, thán phục trước tất cả những điều quá mới lạ. Nhưng ở khoảng thời gian còn lại, sau khi tất cả những điều mới lạ ấy trở nên quen thuộc, các bạn sẽ phải xây dựng một nếp sống hoàn toàn mới cho bản thân. Đây cũng là giai đoạn của những nhớ nhung, nuối tiếc những nếp sống cũ vốn đã quen thuộc ở Việt Nam. Trong đó, nỗi nhớ về những món ăn nơi quê nhà là điều tất cả các du học sinh Việt đều phải trải nghiệm. Như là mình không có ăn được cái đồ ăn của Mỹ, cho nên là khó lắm. Lúc mới qua là bị giảm gần 10 kg luôn. Ở bang Oregon hồi đó em học thì rất là ít người châu Á. Thì cơ bản là để có thể kiếm một cái nhà hàng của người Việt rất là khó. Thường thì mình phải tự mua về làm, mà không phải du học sinh nào qua đây, nhất là con trai, cũng biết nấu ăn. Nhiều khi muốn ăn á, thì lâu lâu mà mình đi lên trên mấy cái chỗ như downtown, nó có thì mình phải mua nhiều để mình đi về mình ăn từ từ. Với tổng số hơn 2 triệu người Việt đang sinh sống tại Hoa Kỳ, các khu chợ, siêu thị, nhà hàng của cộng đồng người Việt được xây dựng rộng khắp toàn nước Mỹ. Việc mua bán, thưởng thức các món ăn Việt Nam trở nên dễ dàng hơn những năm trước kia rất nhiều. Điều này cũng là một thuận lợi cho các bạn du học sinh nếu họ không chọn học những trường quá xa khu vực cộng đồng người Việt. Vấn đề an ninh xã hội của Mỹ vốn là một đề tài lớn và gây nhiều tranh cãi. Nhưng đơn giản có thể chia sẻ rằng, việc người dân ra đường thoải mái cùng ba lô, túi xách, điện thoại di động trên tay mà không phải hoang mang lo lắng vì sợ bị trộm cướp là một điều rất đổi bình thường tại Mỹ. Nó rất là an toàn, vì có một lần em đi học, em để quên điện thoại trong cái bathroom cả 2-3 tiếng. Khi em vòng lại nó vẫn nằm ở trong cái bathroom, đúng cái vị trí mà em để quên nó luôn. Cũng vài lần em để quên đồ ba lô hay là ở tiệm ăn, em vòng lại nó cũng nằm đấy, không mất một cái gì trong đấy cả. Như Lập và nhiều bạn du học sinh khác, họ đều cảm nhận được sự an toàn trong cuộc sống Mỹ. Tuy nhiên, ở quốc gia nào cũng có những thành phần xấu và các khu vực không an toàn. Mình cũng từng một lần bị cướp ở đây. Trong lúc mà đạp xe đạp về nhà từ metro khoảng 10 giờ tối, thì mình đạp trên vỉa hè và gặp 2 thanh niên da đen bất ngờ chặn đầu xe, và ở phía sau lưng bỗng dưng có 2 thanh niên da đen nữa, và họ đe dọa mình bằng dao. Mình phải đưa điện thoại, ví rồi cũng như là xe đạp của mình cho bọn chúng. Bọn chúng định lấy cả ba lô của mình, mà trong ba lô của mình có máy tính cũng như là tiền, nên lúc mình đưa ví cho bọn nó, mình cố tình đánh rơi ví, xong rồi lúc mà nó lượm mình cố gắng chạy thật nhanh tới cái siêu thị gần đó. Bọn chúng có đuổi theo nhưng mà cũng một đoạn hơn nên chắc là thấy người nên bọn chúng không có đuổi nữa. Sau đó mình có nhờ một phụ nữ gọi cho 911 ở đây. Thì khoảng sau 5 phút thì có rất là đông cảnh sát, tới khoảng 15 hay là 20 cảnh sát gì đó. Cũng rất là bất ngờ là ngay trên đầu mình có 2 chiếc trực thăng bay và rọi đèn khắp nơi. Mình cũng khá là bất ngờ về Mỹ ở điểm đó. Người ta rất là nhanh và cũng như là rất là hiện đại. Lưu trú ở phía đông nam Washington DC, trong khu vực phức tạp với nhiều người da đen sinh sống, Phước đã không may mắn khi gặp phải trường hợp trên. Tuy vậy, nhìn sâu vào vấn đề, Phước đã rất may mắn khi những tên cướp kia trong tay không có súng. Nếu có đi xe đạp thì đi về tối thì nên đi ở dưới đường, không nên đi trên lề, vì trên lề nó có cây cối và nó tối hơn, dễ tạo điều kiện cho bọn cướp
cơ hội để cướp bạn hơn. Thứ hai là nếu bạn ở Mỹ thì người ta cho phép dùng các bình xịt hơi cay hay gì đó, bạn có thể mua một cái để phòng thân. Để tránh những rủi ro đáng tiếc, các bạn du học sinh nên cân nhắc lựa chọn những khu vực an ninh để lưu trú, hạn chế đi bộ một mình vào ban đêm ở những khu vực nguy hiểm. Trong cái khó có cái khôn, cuộc sống một mình, không gia đình nơi xứ người luôn mang lại cho các du học sinh nhiều bài học quý giá từ những trở ngại trong cuộc sống. Lần đầu tiên đi xa gia đình thì gặp nhiều khó khăn là đúng, không biết tự lo cho bản thân, rồi quần áo cũng không biết giặt. Từ nhỏ Việt Nam mà ba mẹ Mai đã tập cho mình tự lập, không có đi học thêm nhiều mà phải tự biết chăm sóc bản thân, những cái rất là nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày như nấu nướng, giặt giũ, dọn dẹp. Chưa kể là cái cách mình xử lý công việc á, mình đã quen với cái cách mà mình tự xử lý, mình không có phải lệ thuộc nhờ vả. Chủ nghĩa cá nhân được xem là nền tảng xây dựng thế giới quan của người Mỹ. Tư tưởng tự do cá nhân đi sâu vào từng ngóc ngách của đời sống và cũng chi phối mạnh mẽ tới suy nghĩ và hành động của từng cá thể. Khác với nếp sống Á Đông, ở Việt Nam khi mà con cái được cha mẹ nâng niu, chiều chuộng, lo lắng từng ly từng tí, trẻ em Mỹ ngay từ nhỏ đã được giáo dục tính độc lập, tự xử lý, quyết định mọi việc cho bản thân. Ngày xưa em ở quê đó thì em nhát lắm, nhưng mà ở trong Sài Gòn 6 năm á, mình không sợ gì nữa đó. Bởi vì mình có thể sống một mình được thì mình qua đây rất là dễ luôn. Nếu mà ở bên đây mà nói về nhút nhát thì anh sẽ không được làm được gì hết. Mình phải mạnh dạn mà mình phải làm thôi, phải nói là làm thôi. Những trở ngại về phương tiện di chuyển, chỗ ở, vấn đề tâm lý, chuyện ăn uống, an toàn xã hội đều có thể giải quyết được với một thái độ sống độc lập, lạc quan, dựa trên tinh thần mọi việc đều có thể xử lý được. Dường như đây cũng là điều quan trọng để thích nghi được với đời sống Mỹ khi mà các du học sinh này đều đã trải qua và rút được vốn sống cho riêng mình. Mình phải có một tinh thần thép để mình có thể tự trang trải làm tất cả mọi việc một mình.